Cụ ông bảo ô tô tránh đường không được thì nằm ra đường. Cụ ông đi xe đạp sang phía làn của xe ngược chiều thì gặp ô tô bán tải màu cam. Cụ ông chỉ tay bảo xe bán tải lách sang phải mà đi. Tài xế xe bán tải cũng định tránh rồi nhưng vừa mới vặn vô lăng thì lại thấy cụ dỗi, cụ bỏ luôn xe đạp rồi nằm lăn ra đường. Thế là anh bán tải đành phải lách sang phía bên trái để di chuyển tiếp. Về phần cụ ông thì vẫn nằm dưới đường khoảng gần 2 phút. Khi có người dân chạy đến dựng xe đạp lên và dắt vào lề đường thì lúc đó cụ ông cũng đứng dậy đi vào lề. Nhìn biểu hiện của cụ như này, cư dân mạng dự đoán có thể do cụ đã say rượu.